Một nơi rộng mênh mông, rộng đến mức nếu đặt bản đồ châu Âu thì gần như là nuốt trọn vài quốc gia, diện tích hơn 2,16 triệu km vuông, tức là lớn gấp khoảng 6 đến 7 lần Việt Nam. Nhưng chớ trêu thay, nơi đó lại không phải là một quốc gia độc lập, không có ghế ở Liên Hiệp Quốc, không có đội tuyển độc lập tham dự World Cup và không tự quyết hoàn toàn quyền ngoại giao của mình. Đó là Greenland. Một câu hỏi được đặt ra là vì sao Greenland rộng khủng khiếp như vậy nhưng lại không phải là một quốc gia độc lập? Trên bản đồ, Greenland nhìn giống như một gã khổng lồ ở Bắc Cực, nhưng cái rộng của Greenland không giống như Việt Nam, như Mỹ hay là Trung Quốc. Khoảng 80% diện tích của Greenland bị phủ hoàn toàn bởi băng vĩnh cửu, không phải là lớp băng mỏng, mà là một tấm băng dày trung bình khoảng 2 km, có nơi đến gần 3 km. Bên dưới là đất đá, nhưng con người không thể sinh sống, canh tác hay xây dựng bình thường. Greenland giống như một căn phòng, đúng hơn là một căn nhà có 100 cái phòng, nhưng 80 cái phòng đó thì bị đóng băng, không vào ở được. Chỉ còn 20 phòng, và 20 phòng này là 20 phòng nằm ở ven biển. Người dân Greenland chỉ sống dọc bờ biển, ở trung tâm đảo gần như là vùng trắng trên bản đồ con người. Không có mạng lưới giao thông xuyên đảo, không có sông lớn, không có đồng bằng, không có những vùng nông nghiệp đúng nghĩa. Như vậy là Greenland rộng về mặt địa lý nhưng lại rất hẹp về mặt không gian sống thực tế. Đất thì nhiều nhưng không phải chỗ nào cũng ở được. Như vậy là chúng ta đã biết được cái rộng của Greenland, nhưng tại sao họ không phải là một quốc gia nhỉ? Bây giờ thì hãy nói đến dân số. Toàn bộ Greenland hiện nay chỉ có khoảng 56.000 dân. 56.000 dân thì quá ít, chỉ tương đương với số lượng khán giả tại một sân vận động lớn tại châu Âu khi mà một trận đấu diễn ra. Nó quá nhỏ nếu đặt vào tư duy của một quốc gia, đặt vào vai trò của một quốc gia. Tất nhiên là trên thế giới vẫn còn nhiều nước ít dân hơn, khoảng 40.000 dân, rồi thậm chí là Vatican chỉ khoảng trên dưới 1.000 dân. Nhưng những nước kia thì lại quá nhỏ. Ví dụ như trường hợp của Vatican chẳng hạn, nhỏ như vậy dân số ít là chuyện bình thường. Còn đây lớn đến gấp khoảng 6-7 lần Việt Nam mà dân số vẫn còn ít như vậy. 56.000 dân là con số như thế nào? Nó ít hơn dân số của một phường đông dân ở Hà Nội, thậm chí ít hơn dân số của một khu đô thị đông dân ở Hà Nội, nơi chỉ vài khu chung cư cũng có thể chứa từng ấy người. Nó cũng chỉ tương đương với một thị trấn nhỏ ở Việt Nam ngày xưa, nơi mọi người gần như quen mặt nhau, đi vài vòng là gặp lại người cũ. Và nếu quy đổi ra mật độ dân số, sự chênh lệch này còn gây sốc hơn nữa. Greenland chỉ đạt mật độ dân số là 0,03 người trên mỗi km vuông. Nghĩa là trên một diện tích bằng một cánh đồng rộng mênh mông, bạn không gặp nổi bất kỳ một người nào. Trong khi Việt Nam có mật độ khoảng 300 người trên mỗi km vuông, Nhật Bản khoảng 330 người trên mỗi km vuông, Mỹ thì khoảng 36 người trên mỗi 1 km vuông. So với tất cả những điều này, Greenland không phải là thưa mà có thể coi là trống rỗng. Chính sự ít ỏi này đã kéo theo một hệ quả rất thực tế, rất lạnh lùng và rất khó để mà né tránh. Trước hết là bộ máy nhà nước. Một quốc gia hiện đại không chỉ có lá cờ và hiến pháp, nó cần một hệ thống khổng lồ để vận hành mỗi ngày. Hành chính, y tế, giáo dục, giao thông, an sinh xã hội, cho tới quốc phòng, an ninh và ngoại giao. Mỗi lĩnh vực đó đều đòi hỏi con người có trình độ, có nguồn tiền ổn định và có quy mô dân số đủ lớn để nuôi toàn bộ bộ máy. Với chỉ 56.000 người, câu hỏi đặt ra rất thẳng thắn. Lấy đâu ra đủ người vừa để đi làm sản xuất, vừa đóng thuế, vừa làm bác sĩ, vừa làm giáo viên, vừa làm công chức, vừa làm quân đội, vừa làm công an, vừa làm nhà ngoại giao? Nếu kéo giãn lực lượng, bộ máy sẽ yếu. Nếu thu hẹp lại, xã hội sẽ thiếu đi những dịch vụ cơ bản. Tiếp theo, đó là vấn đề kinh tế và thị trường nội địa. Một quốc gia muốn tự đứng vững cần có thị trường trong nước đủ lớn để doanh nghiệp tồn tại và phát triển. Nhưng với dân số chỉ vài chục nghìn người và một diện tích quá lớn như vậy, thị trường Greenland gần như không đủ để nuôi bất kỳ một ngành công nghiệp quy mô nào. Doanh nghiệp thì bán cho ai, sản phẩm xuất cho bao nhiêu người, chưa kể chi phí vận chuyển ở Bắc Cực lại cực kỳ cao, hàng hóa phải nhập khẩu phần lớn, khiến giá sinh hoạt đắt đỏ hơn rất nhiều so với những quốc gia đông dân. Điều đó tạo ra một vòng luẩn quẩn. Ít dân thì thị trường nhỏ thì doanh nghiệp yếu thì việc làm ít thì khó giữ và thu hút dân cư. Quan trọng hơn, dân số ít còn khiến khả năng tự vệ và đại diện quốc tế trở nên mong manh. Một quốc gia độc lập phải có tiếng nói trên bàn cờ ngoại giao, phải tự lo được an ninh, phải tự bảo vệ được lợi ích của mình. Nhưng với quy mô dân số như Greenland, việc duy trì quân đội, lực lượng an ninh hay mạng lưới ngoại giao toàn cầu đó là bài toán gần như bất khả thi nếu không dựa vào một quốc gia lớn hơn. Tất cả những điều đó dẫn đến một kết luận rất bình thường. Một quốc gia không chỉ cần đất mà cần con người đủ đông để mà gánh và xây dựng cả hệ thống. Greenland có đất rồi, thậm chí là đất rất rộng, nhưng lại thiếu đúng yếu tố cốt lõi này. Và chính sự thiếu hụt đó khiến Greenland cho đến ngày hôm nay vẫn chọn con đường tự trị cao nhưng chưa độc lập hoàn toàn. Thay vì lao vào một cuộc chơi mà phần thua nhiều hơn là phần thắng, đó là trở thành một quốc gia độc lập. Và có một yếu tố cực kỳ quan trọng nữa, đó là bản thân người Greenland, họ cũng không muốn độc lập. Cư dân bản địa của Greenland là ai?
cư dân bản địa của Greenland chủ yếu là người Inuit, trước đây thường được người ngoài gọi bằng cái tên là người Eskimo. Và điều quan trọng là họ chưa bao giờ sống theo cách của phần còn lại của thế giới hiểu thế nào là một quốc gia. Họ không cần quốc gia của mình. Trong suốt hàng nghìn năm, đời sống của họ gắn chặt với Bắc Cực, một trong những môi trường khắc nghiệt nhất mà con người từng sinh tồn. Ở đây sự sống luôn là ưu tiên số 1 và mọi cấu trúc xã hội đều xoay quanh việc sống sót qua mùa đông. Họ săn hải cẩu để lấy thịt, mỡ và da. Họ đánh cá trong những vùng biển lạnh buốt. Họ di chuyển theo mùa, bám theo nguồn thức ăn và điều kiện thời tiết. Và họ sinh sống trong những cộng đồng rất nhỏ, chỉ vài gia đình đủ để hỗ trợ lẫn nhau mà thôi. Trong cái hoàn cảnh như vậy, việc xây dựng những thứ như là thành phố lớn, cung điện hay là bộ máy quyền lực tập trung chẳng mang lại lợi ích gì thiết thực. Trái lại, nó còn có thể trở thành một gánh nặng với họ. Ở Bắc Cực, bạn không thể tích trữ quy mô lương thực lớn như đồng bằng, không thể nuôi một tầng lớp chuyên làm quan lại hay binh lính. Mỗi người đều phải biết săn bắn, biết chịu rét, biết thích nghi. Xã hội của người Inuit vì thế mang tính bình đẳng và linh hoạt, chứ không phân tầng quyền lực rõ rệt. Chính vì vậy, họ không cần một nhà nước theo kiểu châu Âu, họ không cần vua và không cần ai ra lệnh cho cả cộng đồng trong điều kiện mà thiên nhiên mới là ông chủ thực sự. Họ không có biên giới cố định vì đất đai không được sở hữu theo nghĩa pháp lý mà được sử dụng theo mùa và theo nhu cầu sinh tồn. Họ cũng không có quân đội vì chiến tranh quy mô lớn ở Bắc Cực gần như vô nghĩa, đánh nhau để làm cái gì khi cả hai bên đều phải chống chọi với cái lạnh và cái đói. Và họ cũng không có thủ đô cố định bởi việc tập trung dân cư đông đúc ở một điểm là rất rủi ro trong môi trường dễ thiếu lương thực và chất đốt. Cuộc sống ở Bắc Cực buộc con người phải suy nghĩ khác. Ở những nơi màu mỡ, con người nghĩ đến quyền lực, lãnh thổ, thuế khóa và chinh phục. Ở Greenland, người Inuit nghĩ đến ngày mai có đủ ăn hay không, mùa đông tới có đủ mỡ để mà đốt đèn hay không, băng có nứt sớm hay không. Sinh tồn quan trọng hơn là quyền lực, linh hoạt quan trọng hơn là luật lệ. Chính vì thế, trong suốt thời kỳ cổ đại và trung đại, Greenland chưa từng hình thành một quốc gia độc lập theo nghĩa lịch sử. Không phải vì người Inuit kém phát triển hay chưa văn minh, mà vì họ không cần như vậy. Vì môi trường sống của họ không đòi hỏi, thậm chí là không cho phép một nhà nước kiểu châu Âu ra đời. Khi người châu Âu đặt chân đến Greenland, họ mang theo khái niệm quốc gia, biên giới và chủ quyền. Còn trước đó với người Inuit, Greenland chỉ đơn giản là nơi để sống sót qua mùa đông, không phải một lãnh thổ để tuyên bố quyền lực làm cái gì đó. Thế kỷ 18 mới xuất hiện bước ngoặt, Greenland dần trở thành thuộc địa của Đan Mạch. Nhưng điều quan trọng là Đan Mạch không khai thác Greenland theo kiểu bóc lột tài nguyên quy mô lớn như những đế quốc thực dân ở châu Phi hay châu Á. Ngược lại, Greenland được đầu tư y tế, giáo dục miễn phí, hạ tầng cơ bản và trợ cấp xã hội rất cao. Vì thực tế ở Greenland lúc đó cũng không có gì để mà khai thác. Năm 1953, Greenland chính thức trở thành một phần của Vương quốc Đan Mạch. Năm 1979, họ có quyền tự trị và đến năm 2009, quyền tự trị được mở rộng bao gồm tự trị nội chính, tự kiểm soát tài nguyên và tự xây dựng chính sách xã hội. Chỉ còn quốc phòng và ngoại giao là do Đan Mạch đảm nhiệm. Nói nôm na, Greenland hiện nay gần như là một quốc gia, chỉ thiếu có vài quyền tối thượng mà thôi. Mỗi năm Đan Mạch vẫn trợ cấp cho Greenland và họ trợ cấp cho Greenland khoảng 500 đến 600 triệu đô la Mỹ, chiếm đến khoảng 1/3 ngân sách công của chính Greenland. Còn lại là nguồn thu của Greenland đến từ đánh bắt cá, một ít từ du lịch, một số dịch vụ địa phương. Khoáng sản thì có đất hiếm, uranium và kim loại quý nhưng chưa được khai thác nhiều, bởi vì khai thác cực kỳ tốn kém tại Bắc Cực, khí hậu khắc nghiệt, nhân lực không nhiều và phụ thuộc vào công nghệ nước ngoài. Thế nên Greenland cũng chưa vội độc lập, bởi nếu độc lập ngay lập tức thì trợ cấp từ Đan Mạch sẽ mất, thuế không đủ để bù chi và phúc lợi xã hội sẽ sụp rất nhanh. Độc lập trên danh nghĩa nhưng đời sống người dân có thể sẽ đi lùi. Thế nên họ vẫn chọn cách như tình trạng hiện nay, cách đó là tốt nhất. Điều thú vị là người Greenland có quyền tổ chức trưng cầu dân ý để độc lập, không ai cấm họ, nhưng đa số người dân Greenland hiểu rất rõ. Độc lập tức là tự chi trả toàn bộ hóa đơn của mình. Hiện tại thì có y tế miễn phí, giáo dục tốt và đời sống ổn. Đan Mạch cũng không đàn áp hay không ép buộc đồng hóa gì cả. Thế nên họ cũng chẳng cần phải độc lập theo nghĩa mà chúng ta vẫn hay hiểu. Với họ, câu hỏi không phải là có độc lập được hay không, mà là độc lập có làm cuộc sống tốt hơn hay không. Và hiện tại câu trả lời vẫn là chưa chắc. Greenland là một ví dụ điển hình cho một sự thật mà nhiều người ít nghĩ đến. Quốc gia không được quyết định bởi diện tích, to không có nghĩa là được hình thành một quốc gia mà bởi khả năng tự vận hành. Greenland có đất rộng, có vị trí chiến lược, có tài nguyên tiềm năng, nhưng lại thiếu dân số, nền kinh tế đủ mạnh và khả năng tự duy trì phúc lợi của mình. Chính vì vậy, Greenland chọn một con đường phù hợp nhất, con đường tự trị cao và phụ thuộc một cách chiến lược thay vì lao thẳng và độc lập. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất
khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.